Một buổi sớm tinh khiết, ánh nắng dịu nhẹ xuyên qua khung cửa gỗ, tiếng chim ríu rít. Giữa khung cảnh ấy là ông Trần Lão Hán, một người nghèo hiền hòa, tuổi già, nỗi lo cơm áo vẫn đeo bám mỗi ngày. Trong nhà chỉ có cô con dâu trẻ và một con lừa già trung thành. Sự xuất hiện của hy vọng, lứa lừa con giữa một vùng quê nghèo xơ xác, nơi con đường đất nứt nẻ dẫn ra cánh đồng khô cằn. Có một ngôi nhà gỗ cũ kỹ của gia đình Trần Lão Hán. Ngôi nhà ấy đã bạc màu theo năm tháng, tường đất lở loét những vết nứt li ti, mái ngói rêu phong xếp chồng lên nhau như những ký ức đã ngủ yên. Trong căn nhà này, niềm vui chẳng có bao nhiêu mà nỗi lo lại luôn rình rập bên hiên, như bóng tối lúc hoàng hôn. Gia tài của ông lão thật sự chẳng đáng kể. Vài mảnh ruộng ít nước, một người vợ già hiền lành, một con trai duy nhất và một con lừa già trung thành. Con lừa ấy là người bạn thầm lặng, bao năm cần mẫn kéo cày, chở hàng ra chợ và cùng ông lão lê bước qua bao mùa mưa nắng. Đối với ông, nó không chỉ là súc vật mà gần như là một thành viên trong gia đình. Một phần của tuổi trẻ lam lũ đã trôi qua. Thế rồi một ngày, con lừa già không còn đủ sức. Đôi chân nó run rẩy mỗi lần bước trên đường đất gồ ghề. Lưng nó cong như cánh cung mệt mỏi và đôi mắt đục mờ như ánh chiều tà. Cuối cùng, nó nằm xuống dưới gốc chuối sau nhà, lặng lẽ trút hơi thở cuối cùng trong tiếng gió rì rào. Trần Lão Hán ngồi thụp xuống, lòng trống rỗng như mất đi một người thân. Cái chết ấy không chỉ là sự ra đi của một sinh vật trung thành, mà còn là sự khép lại của một chặng đường dài đầy mồ hôi và nước mắt. Ông lão nhìn quanh căn nhà trống trải, nghe tiếng côn trùng kêu rả rích giữa đêm khuya. Trong lòng trào lên một nỗi lo sợ mơ hồ. Không còn con lừa, ai sẽ kéo xe ra chợ? Ai sẽ gánh những chuyến nặng nhọc từ đồng về? Một người già, một con trai với đôi tay chưa quen lam lũ, và một người con dâu bụng vẫn chưa một lần động thai. Dường như cả gia đình đang đứng bên bờ vực chông chênh. Nhưng rồi, trong bóng tối ấy, một ánh sáng nhỏ nhoi bất ngờ xuất hiện. Một buổi sớm mùa xuân, khi sương còn đọng trên lá, con lừa cái mà ông lão chăm bẵm bao năm bỗng sinh hạ một chú lừa con. Tiếng be be non nớt vang lên giữa khoảng sân vắng, xua tan đi màn tĩnh lặng u buồn. Lão Hán chạy ra, quỳ xuống nhìn sinh linh nhỏ bé ấy, mà nước mắt cứ thế rơi. Đó không chỉ là giọt nước mắt mừng rỡ của một người chủ nghèo, có thêm công cụ lao động cho mai sau. Đó còn là giọt nước mắt của một người vừa thấy tia sáng trong màn đêm vô vọng. Đối với ông, lừa con giống như một mầm non vừa nhú trong mảnh đất cằn cỗi. Một lời nhắc nhở của tạo hóa rằng sau mưa trời lại sáng, sau khổ đau là cơ hội hồi sinh. Ngày qua ngày, lừa con lớn lên trong sự chở che của ông lão. Mỗi sáng, khi ánh nắng đầu tiên lách qua rặng tre, ông đã dậy sớm, bưng thúng cỏ khô cho mẹ con nhà lừa ăn. Tiếng nhai lạo xạo xen lẫn tiếng gió nhẹ, nghe như một bản nhạc bình yên. Ông lão thường ngồi tựa cửa, nhìn dáng lừa con nhảy nhót vụng về, mà lòng chợt thấy ấm áp. Trong khoảnh khắc ấy, cái nghèo dường như lùi lại phía sau. Lừa con không chỉ mang đến hy vọng vật chất, nó còn nhắc nhở ông lão về vòng quay của đời sống, về luân hồi và chuyển nghiệp mà Phật từng dạy. Trong thế giới vô thường này, không có gì mất đi hoàn toàn, cũng chẳng có gì giữ mãi vĩnh hằng. Con lừa già ra đi, nhưng một sự sống mới sinh ra. Như thể trời đất muốn nhắc ông rằng sự kết thúc chỉ là khởi đầu của một hành trình khác. Ông lão thường lẩm bẩm với chính mình khi nhìn lừa con ngủ say dưới gốc cây xoài: kiếp này ta nghèo khổ, nhưng trời Phật vẫn thương, cho ta thêm cơ hội gắng gượng. Có lẽ đây là nghiệp duyên của nhà ta. Câu chuyện nhỏ ấy, nếu nhìn từ giáo lý nhà Phật, lại chứa đựng một bài học lớn. Đời người, khi mất đi một điều gì, đừng tuyệt vọng, có thể nhân duyên mới đang âm thầm nảy mầm, chờ đúng thời điểm để xuất hiện. Giống như hạt giống nằm trong lòng đất mùa đông, tưởng chừng đã chết, nhưng khi xuân về, nó lại nảy mầm xanh mướt. Hàng xóm nhiều người nhìn lừa con, chỉ cười bảo: chà, cũng chỉ là con súc vật thôi, có gì mà mừng dữ vậy. Nhưng làm sao họ hiểu được nỗi lòng của một người đã sống trong cái nghèo triền miên. Với ông lão, lừa con không chỉ là lao động mà là niềm an ủi tinh thần, là bạn đồng hành trong cuộc đời đầy gió sương. Cũng giống như người đang chìm giữa biển khơi tuyệt vọng, chỉ cần một mảnh ván nhỏ cũng đủ để họ bấu víu mà chờ sóng yên. Mỗi ngày trôi qua, khi nhìn lừa con trưởng thành từng chút, ông lão như thấy lại chính tuổi trẻ của mình, hồn nhiên, tràn đầy sức sống và chưa biết đến những nặng nhọc đời thường. Ánh mắt lừa con trong veo như phản chiếu cả bầu trời xanh, khiến ông tin rằng cuộc sống này dù khắc nghiệt đến đâu vẫn còn lý do để mỉm cười. Trong triết lý Phật giáo,
Đó là biểu hiện của niềm tin vào nhân quả và luân hồi. Nỗi mất mát hôm nay có thể chỉ là một phần của vòng luân chuyển để mở ra cánh cửa cho một hạnh phúc khác đến gần. Lừa con chính là dấu hiệu rằng nghiệp lành vẫn còn, rằng trong đau khổ vẫn ẩn giấu mầm thiện. Nếu ta đủ kiên nhẫn và lòng tin, và cứ như thế, buổi sáng nào cũng vậy. Ông lão dậy từ tinh mơ, mở cổng chuồng, nhìn thấy lừa con lon ton chạy theo mẹ mà mỉm cười. Tiếng bước chân lạch cạch trên nền đất, nghe như nhịp tim của chính ông, chậm rãi nhưng đầy hy vọng. Ông bắt đầu thấy đời mình, dù nghèo, cũng chưa từng thật sự trống rỗng. Nỗi lòng mất đi khi lừa bị tai nạn. Cuộc sống tưởng chừng đã khởi sắc hơn với sự hiện diện của lừa con, nhưng đời vốn vô thường. Một ngày nọ, khi Trần Lão Hán dắt lừa con ra thị trấn, định chở ít nông sản đổi lấy nhu yếu phẩm, tai họa bất ngờ ập đến trên con đường đất quanh co đầy ổ gà. Một tiếng động lạ khiến con lừa giật mình. Nó trượt chân, kéo cả xe nghiêng xuống rãnh ven đường. Ông lão kịp nhảy ra, chỉ xây xát nhẹ. Nhưng lừa con thì không may mắn như vậy. Một chân sau của nó gãy quặp, máu thấm đỏ lớp đất khô, tiếng be be đau đớn vang lên, khiến tim ông như thắt lại. Ông run rẩy quỳ xuống, bàn tay chai sần vuốt ve thân hình đang run bần bật của nó, mà nước mắt tràn ra từ lúc nào. Từ ngày ấy, con lừa đi đứng khập khiễng, chẳng còn kéo nổi xe. Mỗi bước nó lê, để lại dấu vết nặng trĩu trên đất, như những vệt buồn dài vô tận. Với một gia đình nghèo như nhà Trần Lão Hán, việc nuôi thêm một con vật tật nguyền là một gánh nặng lớn. Cỏ khô vốn chẳng đủ cho hai phần, trong khi ruộng đồng thì ít ỏi. Người vợ nhìn chồng, ánh mắt buồn bã nhưng cương quyết. Ông à, nhà mình nghèo, giữ nó lại thì biết lấy gì mà nuôi. Lão Hán cúi đầu, thở dài. Lời vợ nói không sai, ông biết con lừa giờ đã trở thành gánh nặng. Dù tình cảm trào dâng, thực tại khắc nghiệt vẫn ép ông đến quyết định buông bỏ. Những ngày tiếp theo, ông lão vừa chăm sóc vừa suy nghĩ miên man. Ông thử dùng lá thuốc đắp lên vết thương, thử dìu lừa đi vài bước trong sân đất, nhưng nhìn nó đau đớn run rẩy, mà lòng như có trăm mũi kim đâm. Trong tâm ông có hai giọng nói đối lập. Một bên là tình thương muốn giữ lại, bên kia là thực tại thúc giục buông bỏ để gia đình tồn tại. Buổi tối, khi cả nhà ăn cơm dưới ánh đèn dầu leo lét, tiếng gió rít ngoài hiên, ông bần thần nhìn ra sân, nơi lừa què đứng cô đơn. Con trai hỏi, cha ơi, mai mình làm gì với nó? Ông lặng im thật lâu rồi nói khẽ, mai ta sẽ mang nó đi bán, không cỏ khô đủ đâu mà nuôi thêm. Câu nói như một nhát dao cắt vào trái tim già nua. Ông nhìn sang vợ, ánh mắt bà rừng rưng mà vẫn ẩn chứa nỗi xót xa. Cả căn nhà chìm trong im lặng, chỉ có tiếng dế kêu rả rích dưới chân vách đất. Trong đời sống hàng ngày, mỗi người chúng ta cũng từng trải qua những khoảnh khắc đau lòng như vậy. Khi một người thân lâm bệnh nặng mà điều kiện gia đình eo hẹp, chúng ta rơi vào tình thế khó xử. Giữ lại hay buông bỏ, tiếp tục hy sinh hay chọn con đường dễ thở hơn. Những khoảnh khắc ấy soi rọi rõ nhất lòng người, sự giới hạn của tình thương trong thực tế nghiệt ngã. Những ngày tiếp theo, ông lão nhớ lại từng khoảnh khắc cùng con lừa ra đồng, từng buổi chợ, từng ngày mưa nắng. Ký ức ùa về như thước phim quay chậm. Ông tự hỏi, nếu ta bỏ nó đi, liệu có phải mình là người bất nghĩa không? Nhưng rồi, ánh mắt lo toan của vợ, tiếng bụng đói của con và thực tế khắc nghiệt của cuộc sống lại kéo ông trở về. Đêm ấy, ông thở dài thật dài, giọng nghẹn nghẹn. Ngày mai, có lẽ ta phải đem mày bán thôi. Tiếng thở dài của ông hòa vào tiếng gió hiu hắt ngoài hiên, lặng lẽ kể câu chuyện về một nỗi mất mát vừa trần trụi, vừa nhân sinh. Nỗi đau này kéo dài như vô tận, bởi nó không chỉ là sự mất đi của một con vật, mà còn là một phần ký ức, một phần tuổi già, một phần của những hy vọng mong manh. Giấc mơ thay lời nói, lòng nhân từ thức tỉnh. Đêm đó, sau một ngày mệt nhoài vì suy nghĩ, Trần Lão Hán nằm trên chiếc giường tre cũ kỹ, nghe tiếng gió thổi rít qua hàng tre trước nhà, nghe tiếng dế rả rích trong góc vách đất. Lòng ông nặng trĩu như có đá đè. Hình ảnh con lừa què cứ hiện ra, ánh mắt nó buồn rầu, sâu thẳm, như muốn nói điều gì mà không thể thốt nên lời. Mắt ông cay xè, rồi mệt mỏi kéo ông vào giấc ngủ chập chờn. Trong giấc mơ ấy, một cảnh tượng kỳ lạ hiện ra. Con lừa què xuất hiện, nhưng không còn dáng vẻ run rẩy, mà chậm rãi quỳ xuống trước mặt ông. Đôi mắt nó long lanh như chứa cả một trời nước mắt. Rồi bỗng nhiên, từ miệng nó vang lên giọng người, run rẩy và thiết tha. Ông ơi, xin ông cho tôi ở lại thêm vài ngày thôi. Chỉ cần thêm vài ngày nữa, tôi sẽ thoát nghiệp, sẽ rời khỏi kiếp súc sinh này. Xin ông đừng đưa tôi đến lò mổ. Giọng nói ấy như gió luồn qua vách liếp, run rẩy mà ám ảnh.
Ông lão sững sờ, không biết nên tin hay nghi ngờ. Con lừa trong mơ cứ quỳ, nước mắt rơi xuống đất, tạo nên những vòng tròn loang loáng. Nó liên tục dập đầu như một người sám hối, khiến trái tim ông nhói lên từng cơn. Ông giật mình tỉnh giấc, mồ hôi túa ướt lưng áo, cả căn phòng vẫn tối tăm. Chỉ có ánh trăng mờ hắt vào từ khung cửa nhỏ. Ông quay sang, khẽ lay vợ và kể về giấc mơ kỳ lạ. Bà chỉ thở dài, quay mặt vào vách. Ông nằm mơ thôi, lừa sao biết nói. Ngủ tiếp đi, mai còn nhiều việc. Nhưng ông không sao ngủ lại được. Tiếng cầu xin trong mơ cứ vang vọng trong đầu, như tiếng chuông chấn động tâm can. Trong bóng tối, ông nghe được cả tiếng lương tâm mình thì thầm. Có lẽ đó là tiếng nói từ sâu thẳm tâm hồn, lời nhắc nhở về lòng từ bi. Sáng hôm sau, khi ánh nắng đầu tiên tràn xuống sân đất, vợ ông đưa dây cương ra, giục ông đem lừa đến nhà lò mổ để đổi lấy chút bạc và giảm gánh nặng. Ông đứng tần ngần thật lâu, trong đầu lại hiện lên cảnh con lừa quỳ trong mơ, giọng nói run rẩy ấy như chặn mọi bước chân. Sau cùng, ông chậm rãi lắc đầu. Thôi, ta để nó lại thêm vài ngày nữa. Vợ ông nhíu mày, nhưng nhà mình lấy gì mà nuôi, cỏ khô chẳng đủ, ruộng đồng đâu dư. Ông hít một hơi thật sâu, giọng kiên quyết. Tôi sẽ ra bờ mương, cắt lau sậy về cho nó ăn. Chỉ thêm ít ngày thôi. Thế là từ hôm đó, mỗi sáng sớm, ông vác dao ra bờ sông. Sương mù phủ trắng đồng, cỏ ướt lạnh buốt đôi bàn chân trần. Ông cắt từng bó lau sậy, buộc chặt, gùi về. Mồ hôi thấm ướt áo nâu, nhưng lòng ông nhẹ nhõm kỳ lạ. Mỗi khi đặt bó cỏ trước mặt con lừa, nhìn nó ăn ngon lành, đôi mắt ánh lên niềm vui mỏng manh, ông cảm nhận được một thứ hạnh phúc lạ lùng. 4 ngày trôi qua như 4 mùa luân hồi. Mỗi sáng ông lại chăm lừa, mỗi chiều ông lại đứng nhìn nó nhai cỏ, lòng an yên hiếm có trong từng bước chân lê của lừa quẻ. Ông thấy bóng dáng cuộc đời mình khập khiễng, gắng gượng, nhưng vẫn cố sống vì một niềm hy vọng nhỏ nhoi. Đêm thứ tư, khi ông vừa chợp mắt, giấc mơ lại đến. Lần này không còn là con lừa. Trước mặt ông là một chàng trai trẻ, khuôn mặt hiền lành, ánh mắt sáng tựa sao trời. Chàng trai quỳ xuống, cúi đầu lạy ba lạy. Đa tạ ân nhân, nhờ ông cho tôi ở lại thêm 4 ngày. Nghiệp súc sinh của tôi đã kết thúc. Kiếp sau tôi sẽ được đầu thai làm người. Tôi xin hứa sẽ sống thật tử tế để đền ơn cứu mạng này. Ông lão run rẩy đỡ chàng trai dậy, giọng nghèn nghẹn. Đời người ai chẳng từng sai, quan trọng là biết sửa. Kiếp sau hãy sống thật tốt. Chàng trai mỉm cười, ánh mắt hiền hòa. Kiếp sau tôi sẽ làm cháu nội của ông. Giữa trán tôi sẽ có một nốt ruồi đỏ để ông nhận ra. Nói rồi, chàng trai chắp tay, thân ảnh tan biến như làn khói mỏng. Ông bừng tỉnh, tim đập rộn ràng, nước mắt tràn mi. Đó không còn là giấc mơ bình thường, mà là lời thức tỉnh. Lòng nhân từ đã giúp ông nhìn ra tiếng nói thầm lặng của lương tâm mình. Giữa dòng đời đầy áp lực, có bao giờ bạn nghe thấy tiếng vọng của lương tâm? Có khi chỉ là một ý nghĩ thoáng qua, một lời động viên nội tâm, một tiếng gọi từ sâu thẳm để làm điều thiện. Dù rất nhỏ, đó là hạt giống từ bi mà Đức Phật dạy chúng ta nên nuôi dưỡng. Bởi chính những khoảnh khắc tưởng như bé nhỏ ấy lại mở ra cánh cửa của nhân quả, hóa giải nghiệp duyên và trao tặng phúc lành không ngờ. Hành động yêu thương, cỏ sậy cho lừa. Khi Trần Lão Hán quyết định không bán con lừa què ngay, trong lòng ông vừa nặng trĩu vừa nhẹ nhõm. Nặng vì gánh lo cơm áo gạo tiền vẫn còn đó, nhẹ vì trái tim ông đã nghe theo tiếng gọi của lương tâm. Quyết định ấy không cần đến những lời hứa hẹn to lớn, cũng chẳng cần chứng kiến phép màu nào, mà chỉ đơn giản là thêm vài ngày trì hoãn. Nhưng chính sự trì hoãn ấy đã trở thành khởi nguồn của một câu chuyện đầy nhân duyên. Sáng hôm sau, ông xách con dao cùn, đội nón rách, đi về phía bờ sông nơi lau sậy mọc tùm. Sương sớm phủ trắng mặt đồng, từng giọt nước đọng trên lá cỏ làm đôi chân trần của ông tê buốt. Ông cúi mình, cắt từng bó lau sậy, buộc chặt lại, gùi về nhà. Cả thân người mỏi nhừ, nhưng khi nhìn con lừa run rẩy tiến đến, rụt rè nhai những ngọn cỏ đầu tiên, đôi mắt ông bỗng ánh lên sự mãn nguyện lạ lùng. Ngày thứ 2, thứ 3, thứ 4, ông đều làm vậy. Cứ tờ mờ sáng, khi gà mới gáy, ông đã ra đi. Bờ mương trở thành người bạn đồng hành. Những bụi lau sậy dường như cũng hiểu lòng người nông dân già. Nắng chiếu qua kẽ lá, ánh lên giọt mồ hôi trên lưng áo nâu bạc màu. Mỗi bó cỏ gùi về là một gánh yêu thương lặng lẽ. Ông đặt bó cỏ xuống trước mặt con lừa, ngồi trên tảng đá ngoài sân, nhìn nó nhai cỏ với sự bình yên hiếm có. Lúc ấy, ông không nghĩ về tiền bạc, không nghĩ đến đói nghèo, chỉ thấy lòng mình yên tĩnh như mặt hồ không gợn sóng. Đó là 4 ngày của sự hy sinh im lặng, không ai khen thưởng, không ai biết đến. Ông không chờ đợi bất kỳ sự đền đáp nào.
Hành động nhỏ bé ấy không cần tiếng trống, cũng chẳng cần khắc vào bia đá, nhưng nó chứa đựng tất cả lòng từ bi mà một con người nghèo khổ có thể trao đi. Trong cuộc sống hiện đại, chúng ta cũng bắt gặp những hình ảnh như thế. Có người bác ruột của tôi mỗi ngày đều đạp xe đi chợ, nhặt mua những mẩu thức ăn thừa để về nấu cho con chó già ốm yếu của mình. Con chó ấy đã theo bác 10 mấy năm, giờ không còn chạy nhảy được, nhưng vẫn nhận lại trọn vẹn sự chăm sóc và yêu thương. Hay một cô giáo làng, sau giờ tan học vẫn nán lại bên lớp thêm một tiếng để kèm cặp những học trò học yếu, không lấy thêm một đồng công. Những việc ấy tưởng chừng bình thường, nhưng chính là biểu hiện của lòng từ bi, một thứ từ bi sống động và hiện hữu giữa đời thường. 4 ngày chăm lửa với người ngoài có thể chẳng đáng kể, nhưng với ông lão, đó là cả một hành trình. Mỗi ngày trôi qua, ông cảm nhận được sự thay đổi trong lòng mình. Tiếng gió bên hiên không còn lạnh lẽo, ánh trăng trên mái ngói cũng không còn u tối. Ông thấy mình như trẻ lại, bởi trái tim đã được tưới mát bằng những hành động yêu thương. Đêm thứ tư, ông đặt lưng xuống giường tre, cơ thể mệt rã rời, nhưng lòng ông bình yên chưa từng có. Ông nhớ lại những bước chân khập khiễng của con lửa, nhớ những giọt sương trên lá cỏ lau, nhớ ánh mắt ơn nghĩa của con vật tội nghiệp. Và rồi, ông thiếp đi, để giấc mơ kỳ diệu tiếp tục dẫn dắt hành trình nhân duyên. Trong đời sống bận rộn hôm nay, chúng ta thường tìm kiếm những điều lớn lao để thể hiện lòng tốt, làm từ thiện quy mô lớn, xây cầu, làm đường. Nhưng từ bi thật sự đôi khi chỉ nằm trong những cử chỉ nhỏ. Một bữa cơm san sẻ, một buổi chiều chở mẹ già đi dạo, hay một lần dừng xe giúp cụ già qua đường. Hành động ấy, như những bó cỏ sậy mà Trần Lão Hán mang về, chẳng ai nhắc đến, nhưng lại nở hoa trong tâm hồn. Từ bi, khi được thực hành trong những việc nhỏ bé, sẽ trở thành thói quen, thành ánh sáng dẫn đường trong cuộc đời. Như Đức Phật từng dạy, gieo một hạt thiện sẽ gặt một rừng an vui. Hành động yêu thương không bao giờ vô nghĩa, dù chỉ là chăm sóc một sinh linh yếu ớt, hay chậm lại một nhịp để lắng nghe tiếng lòng của người khác. 4 ngày trì hoãn, 4 ngày mang cỏ sậy về, đã trở thành chiếc cầu nối giữa con người và lòng nhân ái của chính mình. Nó khơi nguồn cho những giấc mơ kỳ diệu và tạo nên một vòng tròn nhân quả trọn vẹn. Phúc báo mở ra, nốt ruồi đỏ và cháu nội. Sau 4 ngày chăm sóc con lừa què với tất cả sự kiên nhẫn và tình thương, Trần Lão Hán như bước vào một thế giới khác, nơi lòng từ bi dẫn lối cho từng nhịp sống. Cơ thể ông mệt nhoài, lưng đau nhức vì gùi lao sậy, nhưng tâm hồn lại nhẹ nhõm, bình yên hơn bao giờ hết. Trong 4 ngày ấy, ánh mắt của con lừa đã thay đổi, từ buồn bã tuyệt vọng sang hiền hòa biết ơn mỗi lần nhìn nó nhai cỏ. Ông cảm nhận như đang trò chuyện thầm lặng với một sinh linh biết tri ân. Đêm thứ tư, khi gió hiu hắt lùa qua mái nhà, Trần Lão Hán thiếp đi trong sự mỏi mệt. Và rồi giấc mơ đến. Giấc mơ không còn là cảnh con lừa tội nghiệp, mà là một chàng trai khôi ngô, khuôn mặt hiền hòa, ánh mắt sáng trong như sao đêm. Chàng trai quỳ xuống, lại ba lạy, giọng nói trầm ấm mà chân thành. Đa tạ ân nhân đã cho tôi thêm 4 ngày để hoàn thành nghiệp súc sinh. Nay tôi đã được giải thoát. Kiếp sau tôi sẽ đầu thai làm người, và để báo ơn cứu mạng này, tôi nguyện làm cháu nội của ông. Giữa trán tôi sẽ có một nốt ruồi đỏ để ông nhận ra. Ông lão run rẩy, nước mắt rưng rưng, khẽ đỡ chàng trai đứng dậy. Con à, đời người ai cũng có lúc sai, quan trọng là biết hối lỗi và làm lại. Hãy sống thật tử tế, kiếp sau sẽ hưởng an vui. Chàng trai mỉm cười, ánh mắt ấm áp. Nhân quả vốn công bằng, lòng thiện của ông đã mở ra con đường mới cho tôi. Xin hãy nhớ lấy, gặp lại tôi trong hình hài cháu nội, với nốt ruồi đỏ giữa trán. Rồi chàng trai chắp tay, cúi đầu lần cuối, thân ảnh tan biến như làn khói. Ông bừng tỉnh, mồ hôi nhễ nhại, trái tim đập rộn ràng. Trong lòng trào dâng một niềm tin mãnh liệt vào sự nhiệm màu của nhân quả. 2 tháng sau, giữa một buổi sáng thu trong lành, tiếng gọi hối hả vang khắp nhà. Tiểu Thúy trở dạ rồi. Trần Lão Hán luống cuống chạy đi gọi bà mụ. Không khí trong căn nhà tranh căng thẳng và hồi hộp. Tiếng bước chân chạy, tiếng nước sôi, tiếng bà mụ nhịp nhàng hướng dẫn vọng ra. Rồi bất ngờ, tiếng khóc oe oe vang lên, xé toang sự im lặng của bao ngày trông đợi. Bà mụ bế đứa trẻ ra, khuôn mặt hớn hở. Chúc mừng ông bà, cháu trai khỏe mạnh. Bụ bẫm lắm. Trần Lão Hán run rẩy bước tới, đón lấy sinh linh bé nhỏ. Khi ánh mắt ông chạm vào gương mặt đỏ hây của cháu, ông nghẹn ngào. Ngay giữa trán đứa bé là một nốt ruồi đỏ, tròn trịa, y hệt như trong giấc mơ. Nước mắt ông trào ra, rơi xuống bàn tay đang run run ôm lấy đứa cháu. Con à, con đến rồi.
Kiếp này nhất định phải sống thật tốt nhé. Khoảnh khắc ấy như gom cả đất trời vào một điểm. Mọi mỏi mệt, mọi lo âu của những năm tháng nghèo khó, của những ngày vác cỏ sậy trong sương lạnh đều tan biến. Trái tim ông lão bừng sáng bởi niềm tin vào vòng xoay nhân quả, rằng không một hạt giống thiện nào rơi vào hư không. Từ ngày cháu trai ra đời, căn nhà tranh nhỏ trở nên rộn rã tiếng cười. Đứa bé lớn lên nhanh nhẹn, hiền lành, lễ phép. Mỗi bữa cơm, nó luôn gắp phần ngon cho ông nội trước, chưa từng đợi ai nhắc. Lòng hiếu thảo ấy như một mạch nguồn tiếp nối từ những ngày con lừa què khập khiễng ăn cỏ dưới nắng chiều. Trần Lão Hán nhìn cháu, thấy trong đó cả một vòng đời nhân quả trọn vẹn, từ khổ đau đến hạnh phúc, từ mất mát đến hồi sinh. Trong Phật Pháp, điều này không phải huyền hoặc. Đức Phật dạy rằng muốn biết nhân đời trước, hãy nhìn quả đời này. Muốn biết quả đời sau, hãy nhìn nhân đời này. Khi ông lão nán lại 4 ngày, chăm chút từng bó cỏ sậy, đó chính là gieo nhân thiện và quả ngọt đã đến. Dưới hình hài cháu nội, với nốt ruồi đỏ như một dấu ấn của vũ trụ gửi lời xác nhận. Nhìn vào cuộc sống hôm nay, không ít người nghĩ rằng làm điều thiện nhỏ bé chẳng mang lại gì. Nhưng câu chuyện này minh chứng rằng một hành động từ bi, dù thầm lặng vẫn tạo nên sự chuyển hóa kỳ diệu. Chỉ một lần lắng nghe tiếng nói của lương tâm, chỉ một lần khom lưng vì một sinh linh bé nhỏ, cũng có thể mở ra cánh cửa phúc báo cho cả gia đình. Hãy nhớ, nhân quả không bao giờ sai. Phúc báo không phải từ những điều lớn lao mới hiện ra, mà nhiều khi bắt đầu từ những bó cỏ sậy, từ sự trì hoãn vài ngày, từ lòng nhân ái dành cho một con lừa què giữa đời nghèo khó. Và rồi, phúc lành ấy sẽ tìm đến đúng lúc, đúng duyên, như nốt ruồi đỏ trên trán đứa cháu nội, minh chứng sống động của một vòng tròn nhân quả viên mãn. Phân tích theo lời Phật dạy, tâm từ chuyển nghiệp. Phật Pháp dạy rằng tâm từ là chiếc thuyền vượt qua biển khổ. Trong câu chuyện về Trần Lão Hán và con lừa què, mọi biến cố từ mất mát đến hạnh phúc đều là minh chứng sống động cho sức mạnh của lòng từ bi. Con lừa vốn mang nghiệp súc sinh, chịu cảnh khổ kéo xe, sống trong lam lũ. Chỉ nhờ một hành động nhỏ từ lòng từ của ông lão, nó được thêm thời gian để hoàn tất nghiệp, rồi chuyển hóa và đầu thai làm người. Điều quý nhất là ông lão không mong cầu báo đáp. Quyết định giữ con lừa lại thêm 4 ngày chỉ xuất phát từ tiếng nói của lương tâm, không tính toán hơn thua. Trong Phật Pháp, khi tâm từ khởi lên mà không vướng mong cầu, hạt giống thiện được gieo sâu nhất và nghiệp chướng được chuyển hóa nhẹ nhàng nhất. 1. Tâm từ, chiếc thuyền vượt biển khổ. Đức Phật dạy, hãy đem lòng từ trải khắp muôn loài như mẹ hiền yêu thương con một. Lòng từ không cần hành động lớn lao. Nó có thể là một cử chỉ nhỏ, vác vài bó cỏ cho con lừa què, nhường ghế cho cụ già, hay mỉm cười với người lạ. Khi Trần Lão Hán chăm sóc con lừa, ông đã gieo một hạt giống từ bi vào vũ trụ. Không ai khen, không ai thấy, nhưng nhân quả và trời đất đều biết. Trong cuộc sống hôm nay, mỗi cử chỉ từ bi là một mái chèo giúp ta và người khác vượt qua khổ đau. 2. Chọn tin vào điều thiện. Dù chưa biết đúng sai, khi mơ thấy con lừa cầu xin thêm vài ngày, ông lão không có bằng chứng nào. Người vợ còn cho là mơ hồ. Nhưng ông chọn tin vào điều thiện, làm theo tiếng gọi lương tâm. Trong đời, có lúc ta cũng đứng trước những lựa chọn như vậy. Giúp một người mà không chắc họ có xứng đáng hay không, mở lòng nhưng sợ bị lợi dụng. Tin vào thiện là một sự dũng cảm. Dù không có gì bảo đảm, hành động từ trái tim vẫn tự tạo ra ánh sáng, và ánh sáng ấy sẽ soi đường theo luật nhân quả. 3. Không mong báo đáp. Phúc lành đến khi ta không đếm công. Ông lão chăm lừa không nghĩ rằng sẽ nhận được cháu nội hay phép màu. Ông chỉ làm điều trái tim mách bảo, không tính toán. Đó là hành động vô ngã và vô cầu. Phúc lành xuất hiện bất ngờ, giống như nốt ruồi đỏ trên trán đứa cháu. Nó không phải phần thưởng ngẫu nhiên, mà là kết quả của hạt giống từ bi âm thầm nảy mầm. Trong đời sống hiện đại, một người lặng lẽ làm việc thiện, dù không được ai biết ơn, vẫn sẽ gặp duyên lành vào một ngày bất ngờ. 4. Tạo duyên lành, gieo hạt hôm nay, trổ hoa mai sau. Câu chuyện của Trần Lão Hán minh chứng rõ ràng cho nhân quả. Nhân là 4 ngày trì hoãn, là bó cỏ sậy, là ánh mắt thương xót. Quả là cháu nội khỏe mạnh, là nốt ruồi đỏ, là tiếng cười rộn rã trong nhà nghèo. Gieo hạt thiện không cho kết quả ngay, nhưng theo thời gian, nó nảy mầm và mang lại trái ngọt. Câu chuyện nhắc nhở rằng, chỉ một lần khởi tâm từ bi, một hành động nhỏ bé như cúi xuống giúp một sinh linh lắng nghe nỗi đau của người khác hay tha thứ thay vì giận dữ, cũng đã bắt đầu chuyển hóa nghiệp của chính mình.
Tâm từ chính là chiếc thuyền vượt biển khổ. Nó đưa ta đến bờ an vui và cứu rỗi những sinh linh đang lênh đênh giữa sóng đời. Trong cuộc sống hiện đại, lòng từ bi không cần những điều lớn lao mà thể hiện ngay trong những hành động đời thường. Một người giàu có sẵn sàng cho lao động nghèo, mượn tiền xoay sở không tính lãi. Một cô giáo vùng quê dành buổi tối dạy kèm miễn phí cho học trò nhà khó. Một người hàng xóm âm thầm sửa mái nhà, chia sẻ bữa cơm khi trời mưa bão. Họ không kể công, không mong đền đáp, nhưng phúc lành vẫn âm thầm trở lại, đúng lúc, đúng duyên. Câu chuyện về Trần Lão Hán và con lừa què nhắc chúng ta: hãy sống tử tế, đừng chê người nghèo, đừng khinh khi kẻ khốn khó. Khi tiền bạc và lợi ích hiện ra, lòng người mới bộc lộ rõ. Chọn đối đãi bằng tâm từ chính là gieo hạt thiện cho đời mình, và phúc báo sẽ tự đến như đứa cháu nội với nốt ruồi đỏ định mệnh của ông lão. Hãy để lòng từ bi trở thành ngọn lửa ấm mỗi ngày. Gieo hạt thiện rồi quên đi, phúc lành sẽ chín mùi khi ta không ngờ tới. Sống tử tế chưa bao giờ là lỗ, vì ánh sáng của tâm từ sẽ soi rọi cả cuộc đời bạn.